Đây là cái một cái công viên nhỏ nước mặn ở thành phố Melbourne, tiểu bang Victoria ở bên nước Úc. Cái hồ này nó rất đặc biệt là mùa này, mùa nóng á, là nó đổi màu từ nước xanh xanh tới màu đổi tới màu thành màu hồng. Lý do là nước mặn và ánh sáng nó hợp với nhau, nó đổi cái nước thành màu hồng như vậy. Giờ mình đi bộ tới mình sẽ thấy rất là màu hồng. Mà năm nay nó đặc biệt là nó hồng hơn là mấy cái năm trước. Năm trước cũng hồng mà không có hồng nhiều như bên đây như năm nay. Năm nay là tại vì ít mưa, nó khô khan, ánh sáng nhiều, nó nóng, nó mới ảnh hưởng, nó làm cái nước rất là hồng. Mình đi tới là thấy nè. Mình xuống mình thấy nước hồng. Bạn thấy nước hồng thật hồng hết chưa? Nè, quay cái kia đẹp đó. Thái, để đây.